Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Và hôm nay thì mình sẽ làm clip unboxing đầu năm. Cục làm phải. Cục này nè, Wiziu UE MF3 và một cục nữa. The Vogue Tree, 3 thứ. Mình mới tậu mấy con này từ bên Rubik Saigon, họ mới ship về lúc nãy. Ngoài ra mình được tặng thêm M loop và Z loop nữa. Bữa cuối năm mình nói bằng tiếng Anh chắc không ai hiểu, thôi giờ mình viết tiếng Việt cho mọi người hiểu ha. Ok, giờ mình sẽ unbox cái cục rẻ nhất MF3. Đây, cục này thì không có gì phải bàn cãi ha, cục giá rẻ, xoay thì nó cũng tạm tạm ha. Cục này rất là thích hợp cho những bạn nào mới chơi, hoặc là những bạn nào muốn tập finger trick. Nóng quá một cái quạt này. Cục này thì mình định mua về mod gì chưa biết, cứ mua trước ạ. Cục này giá bên Rubik Saigon chỉ là 35.000 thôi ha. Các bạn qua ủng hộ cô Ngọc. Xoay khá ổn. Z loop với M loop rồi tính sau ha. M loop mình review sau. Nhiều thanh niên nó M loop nó có vấn đề tới, để mình coi lại giờ unbox cục này đi. Để em chạm mắt quá rồi, anh nhìn em như vậy. Anh giới thiệu cục mấy cục này mà. Rồi ok, em mua sản phẩm này ủng hộ anh nè. Giấy hướng dẫn này thì ai không biết rồi ha. Giấy bóng kiến khá là đẹp. Mình thì mình rất là thích những cái sản phẩm của Wizi. Đây, cảm nhận đầu tiên của mình, first turn thì mình thấy nó khá là khô. Mặc dù sili nhưng mà mình thấy hơi đầm. Nó hơn hẳn cái cục truyền thống 4x4 là Wizi Mô Phan. Còn đó mình đã bán cho bạn Khao Huỳnh. Bữa nào mình sẽ mượn lại để mình làm review. Bạn thấy nó hơi khô ha. Cốc ngon. Từ cho mình tí á. Rồi mình sắp phải đi học rồi, tranh thủ làm chỉnh lại cam. Này, cục này nó khá là khô ha. Logo cũng vậy thôi, cũng ở vị trí đó. Màu sắc hay là cũng khá là tươi. Xanh với cam sáng, hai này thì tối, này sáng nữa. Này chắc là màu hấp rai. Ở trong bình thường mình nhớ là màu cam, mà sáng nay màu trắng đây. Ok, không sao, miễn xoay ngon được rồi. Cắt góc thì được ha. Cái này chắc là phải tháo bớt ốc ra, cứng quá. Tiếp theo là mình sẽ bóc cục đồ vót. Cục này thì hơi cứng, chờ tí á. Ở đây, nhân vật chính của ngày hôm nay. Rồi, đồ vót. Cục này nó bé hơn so với MF3 ha. Con chỉ có 55mm thôi. Nên là chắc là cầm vừa tay. Cục này là được anh vót đẹp trai của chúng ta sử dụng làm main kill trước cục USA. Đây là màu hấp rai, hai màu này rất là tươi nhưng mà hai màu này hơi tối. Thì cái này chắc là được lúc rất là nhiều à. Lúc đầu các bạn mới xài sẽ cảm thấy khá là ì ha. Giờ mình sẽ thử được cái góc rồi. Ui dồi, cứng ngắt. Cái này chắc là nào phải tháo rồi. Giờ mình sẽ phá luôn nha. Giải sau. Giờ sắp phải đi học rồi, tranh thủ. Đây là cái logo The Vogue Tree. Trong này là gì thì thôi, các bạn xem mấy clip unbox của mấy bạn khác thì cũng thật biết rồi ha, không nói nhiều. Rồi ok, vậy là unbox xong 3 thứ chúng ta hôm nay, cái này với lại một cục máy 3 nữa. Rồi, cảm ơn các bạn đã xem clip. Nhớ like subscribe giúp mình. Đầu năm like subscribe, không có gì thì chả cần phải tiếc đâu. Bye bye.